Xin chào các bạn. Việt Nam mình có một cái lợi thế rất là lớn trong việc làm YouTube, đó là cái chủ đề về ẩm thực, về ăn uống. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ những cái suy nghĩ của mình về việc làm review đồ ăn ở Việt Nam, tại sao nó cực kỳ tiềm năng trên YouTube. Yếu tố đầu tiên mà mình muốn nói đến đó chính là về nhu cầu của con người. Lấy một chút lý thuyết về kinh tế thì cái này là tháp nhu cầu của Maslow. Mình sẽ để trên màn hình cho các bạn xem. Về định nghĩa thì tháp nhu cầu của Maslow là một nghiên cứu về nhu cầu của con người được chia theo những cái tầng. Thì tầng thấp nhất là tầng sinh lý, tức là ăn uống, rồi nghỉ ngơi, rồi mặc, rồi chỗ ở. Cho nên cái vấn đề mà ăn nó là một trong những cái mà tối thiểu của con người, rồi không ăn là sẽ chết, kiểu vậy đó. Thành ra là cái việc mà con người quan tâm đến các cái thông tin về món ăn, tò mò về những cái địa điểm ăn cái gì ngon nè, ăn cái gì bổ dưỡng cho sức khỏe nè, rồi ăn cái gì để tập gym, hay là ăn để cho da đẹp, rất là nhiều thứ liên quan đến món ăn thì họ sẽ tìm hiểu hết. Chính vì đó là cái nhu cầu về bản năng tối thiểu nhất, cho nên là cái câu hỏi đầu tiên của hai bạn là bây giờ làm review đồ ăn có được hay không, thì gần như cái chủ đề này là muôn đời nó vẫn được. Nhưng mà trong cái video nói về việc phát thảo ý tưởng làm kênh đó, mình cũng có chia sẻ đây chỉ là cái chủ đề lớn thôi, cái chủ đề của kênh thôi. Khi triển khai vô từng cái video, rồi còn từng cái kịch bản, rồi mình có cái duyên với lại cái chuyện làm chủ đề đó hay không nữa, thì nó mới là những cái yếu tố đầy đủ để làm cho một cái kênh nó thành công. Nhưng mà chắc chắn là chủ đề này sẽ không bao giờ lỗi thời, các bạn cứ yên tâm về việc làm chủ đề đó. Cái yếu tố thứ hai là cái sự linh động theo thời đại. Như cái phần số 1 mình nói là nhu cầu về ăn uống là nhu cầu tối thiểu và cơ bản của con người, đúng không? Và chính vì những cái cơ bản tối thiểu này nó làm cho chúng ta có thể đưa cái chủ đề này vào rất là nhiều các cái lĩnh vực khác nhau. Ví dụ bây giờ chúng ta có một cái kênh review về đồ ăn, còn xu hướng của thời đại hiện nay là trí tuệ nhân tạo, AI, đúng không? Thì thay vì chúng ta làm các video riêng về trí tuệ nhân tạo, AI, thì chúng ta vẫn có thể linh động bắt trend là review những cái quán ăn có sử dụng AI để chế tạo. Ví dụ như người ta có những cái máy mà bấm cái là AI nó sẽ điều khiển, nó làm ra những cái món ăn này đó. Thì AI là một cái trend, còn review đồ ăn là một cái cốt lõi của con người, thì hai cái này nó có thể ráp vào được. Rồi chưa kể chúng ta sẽ review được những cái món ăn nó mang tính chất vùng miền đặc trưng và chỉ có chỗ đó mới có thôi, không có chỗ khác có. Chia sẻ các bạn một số những cái câu chuyện là đợt mình đi làm sản xuất nội dung ở trên Rong Ba thì ở trên đó nó có cái món là bò một nắng muối kiến. Và trong cái lúc mà đi qua làm cái video đó thì mình thấy người ta lấy thịt bò xong là phải đi vô rừng vui lắm, rồi kiếm cái cây nào mà có sẵn những cái ổ kiến cái dắt cái miếng thịt bò lên trên đó cho kiến nó cắn. Không biết để làm gì nhưng mà làm những cái công thức sản xuất nó như vậy á. Rồi sau đó đem về nhà phơi nắng. Đây là những cái chất liệu mà nói thật với các bạn là khi đưa lên làm nội dung nó rất là lạ, gây tò mò cho người khác. Tại vì riêng bản thân mình thấy thôi, chưa bao giờ mình nhìn thấy cái món ăn nào mà phải đem dắt lên cây cho kiến nó cắn xong rồi mới đem xuống đi phơi khô. Thì đó cũng là một cái yếu tố tạo nên sự thú vị trong việc làm nội dung. Khi làm review về ẩm thực đôi lúc nó không đơn giản chỉ là cái món ăn đó đâu, mà chúng ta có thể mở rộng cái nội dung ra là văn hóa của vùng miền này, từ đâu mà nó sinh ra cái món này, con người ở đây ai là người dành tâm huyết cho cái việc nghiên cứu cái món đó rồi chế biến cái món đó. Cái tính linh động này nó sẽ cho các bạn một thứ mà cực kỳ quan trọng trong ngành sáng tạo luôn, là không bao giờ bị bí ý tưởng. Thì đó là cái tính linh động của chủ đề food review và vlog đời sống. Cái yếu tố thứ ba là tiềm năng về cái thu nhập. Review đồ ăn thì nó có tiềm năng về lượt xem rất là cao. Và ngoài ra thì mình muốn chia sẻ với các bạn hai cái ý này. Tại sao mà Việt Nam mình có một cái lợi thế rất là lớn. Thì trích dẫn một cái phát biểu của ông Philip Kotler, cha đẻ của ngành marketing hiện đại các bạn. Ai mà học quản trị kinh doanh hoặc là quản trị marketing thì đều sẽ học theo giáo án chương trình của ông Philip Kotler. Thì có một lần ông chia sẻ Việt Nam có cái tiềm năng nào để cạnh tranh với lại thế giới. Thì ông có chia sẻ là Việt Nam nên định vị mình là cái bếp ăn của thế giới. Tại vì Việt Nam có một cái văn hóa ẩm thực rất là lớn. Ngoài ra thì mình có rất là nhiều những cái nguyên vật liệu, đặc biệt là những cái gia vị mà những quốc gia khác gần như là không có. Cho nên là xét về ẩm thực thì Việt Nam là một nước có nền ẩm thực rất là đặc trưng mà có thể đem ra để cạnh tranh với thế giới. Thì đó là cái ý của ông Philip Kotler.
Cho nên là khi mà làm YouTube á, mình có thể tận dụng cái lợi thế này là xung quanh chúng ta luôn luôn sẵn có rất là nhiều những cái món ăn, những cái điều rất là ngon, người nước ngoài người ta không biết. Thành ra là nếu như các bạn giỏi tiếng Anh đó, các bạn có thể làm review bằng tiếng Anh để chia sẻ với lại cộng đồng quốc tế. Nhưng nếu không làm được tiếng Anh á, thì vẫn có thể nói tiếng Việt bình thường. Tại vì bây giờ YouTube nó đã có cái tính năng tự động lồng tiếng ở trong video rồi. Nếu các bạn nói tiếng Việt, sau đó các bạn điều chỉnh lại phụ đề tiếng Việt cho nó đúng về chính tả nè, cho nó đúng về cái câu cú á, thì AI của YouTube nó có thể tự động dịch và tự động lồng tiếng ra tiếng Anh luôn. Thì cái yếu tố này nó sẽ mở ra một cái cơ hội về thu nhập nhiều hơn so với trước đây á, là nội dung nó chỉ phân phối, nếu mình nói tiếng Việt á, thì nó sẽ phân phối cho người Việt, tại vì người nước ngoài xem ta không hiểu. Đó là cái lợi thế thứ ba mình muốn chia sẻ với các bạn là về tiềm năng thu nhập. Cái lợi thế thứ tư của việc review food và vlog đó là cái chi phí sản xuất đôi lúc nó rất là thấp. Mình cho các bạn một cái ví dụ về chi phí sản xuất video của những cái lĩnh vực khác nhau. Ví dụ làm du lịch thì chưa gì là sẽ tốn tiền di chuyển nè, tiền khách sạn nè, tiền đi lại nè, chưa kể thời gian nó rất là dài. Trong khi đó nếu như các bạn làm review ẩm thực đường phố á, thì sẽ tốn đâu đó chừng 2 tiếng thôi, dắt cái máy đi ra đường quay cái món đó. Đôi khi nó là một ổ bánh mì 15-20 ngàn, rồi đôi khi nó là một cái tô phở 35-50-60 ngàn, hoặc là bánh nướng lề đường á, một bịch có 20 ngàn thôi là chúng ta đã có thể sản xuất được một cái video rồi. Và cái yếu tố thứ hai trong việc tiết kiệm chi phí sản xuất á, là thời gian để có thể tạo ra được một cái video á, thì chúng ta sẽ tốn đâu đó chừng một buổi, cao lắm là 1 ngày hoặc là 2 ngày để đi quay, rồi sau đó về nhà edit hậu kỳ. Thì cái thời gian sản xuất thì tùy chất lượng của mỗi người nha, nhưng mà đa số các vlog review ẩm thực đường phố thì mình thấy thời gian sản xuất đâu đó rơi vào tầm 1 ngày rưỡi là xong, là có thể đăng lên luôn. Cái này nó sẽ làm cho cái chi phí video nó thấp xuống, thì cái khả năng gọi là có lời nó sẽ cao hơn. Tại vì bây giờ mình làm cái clip mà 10 triệu, sau đó mình lên mình kiếm lại được có 5 triệu là mình lỗ 5 triệu đúng không? Nhưng mà mình làm một cái video mình tốn có 200-300 ngàn đi, mình đăng lên mình kiếm được 2-3 triệu là mình vẫn lời. Cái yếu tố này nó sẽ đảm bảo được một thứ là việc bắt đầu của chúng ta nó sẽ dễ dàng hơn khi làm một cái kênh YouTube kiếm thêm. Nó không có bị ngốn quá nhiều tiền cho cái chuyện là đi làm video nè, và nó cũng không có chiếm dụng thời gian của chúng ta nhiều. Những ai mà đang dự định làm một cái kênh YouTube á, thì có thể làm cái công việc chính, tranh thủ ngày Chủ nhật được nghỉ, hoặc là mỗi ngày sau khi tan làm tầm 5-6 giờ chiều thì mình sẽ có thể bắt đầu đi làm live ra, một tuần ra được 1 clip 2 clip là cũng được rồi. Khi nào mà kênh được kiếm tiền ổn định thì lúc đó mới bắt đầu xin nghỉ việc, tập trung toàn thời gian cho cái công việc làm YouTube. Thì đó là cái lợi thế về chi phí và nó sẽ phù hợp cho nhiều người để mà bắt đầu làm kênh. Và cái lợi thế cuối cùng là tính bền vững và lâu dài. Tiếp nối cái phần số 1 hồi nãy mình có chia sẻ với các bạn là ăn uống và ẩm thực nó là một cái gắn liền với đời sống của con người. Cho nên chúng ta có thể túc tắc live ra làm tuần một video liên tục 5, 2 năm, 3 năm, 4 năm, 5 năm, 7 năm. Có những kênh YouTube làm về review ẩm thực đến bây giờ mình thấy người ta đã làm khoảng 10 năm, 12 năm cũng có. Cứ live ra vậy mà làm, không có thay đổi ý tưởng, không có thay đổi về cách sản xuất, không có chạy theo xu hướng nhất thời. Người làm người ta cũng sẽ không có bị mệt. Sau một cái khoảng thời gian dài thì nó sẽ tích lũy một cái lượng video lớn ở trên đó, và nó sẽ cho chúng ta một cái nguồn thu nhập ổn định. Thì đó là những cái ưu điểm của việc làm review đồ ăn. Nãy giờ các bạn nghe toàn là ưu điểm không đúng không? Vậy thì nhóm chủ đề này nó có cái gì mà rất là khó để thành công á? Thì chính vì nó dễ gia nhập nè, nó dễ làm nè, rồi tiềm năng về thu nhập nó cũng cao nè, rồi nội dung nó rất là đa dạng nè, cho nên là rất là đông người làm. Thành ra để mà đột phá thì chúng ta cần hội tụ nhiều tố chất hơn để có thể thành công. Không đột phá được thì cũng rất là khó để mà gọi là ngẫm nha. Thì mình sẽ để cho màn hình kênh của anh Tuấn. Hồi mà mình mới bày cho anh Tuấn làm á, thì cũng có cỡ 1 tháng thôi là anh kiếm được một cái video hơn 40.000 view, một cái video khoảng 10 mấy ngàn view. Xác định trên cái tinh thần thì mình vẫn hay chia sẻ với mọi người là làm để kiếm thêm. Trên cái tinh thần làm kiếm thêm thì chúng ta sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Còn làm mà thật sự mà để bứt phá, đột phá thì giống như mình chia sẻ, nó đòi hỏi nhiều tố chất hơn và cái kỹ năng nó cũng sẽ cao hơn. Nhưng mà anh Tuấn không làm nữa là tại vì trong cái video mà đi review cái vườn hoa hồng của anh Tuấn, các bạn thấy không, là anh Tuấn đã làm khoảng tầm 6-7 kênh với 6-7 chủ đề khác nhau, rồi cuối cùng mới là cảm thấy rằng có niềm vui trong quá trình làm cái kênh trồng hoa hồng. Cho nên không phải là cứ tiềm năng là nó sẽ phù hợp với tính cách của mỗi người đâu. Đó là cái mình vẫn hay chia sẻ, là làm bản thân chúng ta phải vui cái đã,
chúng ta mới có cái cảm xúc, mới có cái động lực để mà làm cái kênh đó. Thì đó là một vài cái suy nghĩ của mình về chủ đề vlog, review ẩm thực, đời sống. Không biết các bạn có thêm những cái góc nhìn nào khác hay không, các bạn có thể cho mình xin ở bên dưới bình luận. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.